Okay, biology time. Okay, let's do biology today. And I forgot to see how many square I have to. Oh well, it's gonna be 3, 6, 9. No, 8 square to 7 square. Okay. So 8 square to 7 square. Okay. 379. Question 379. Which of the following can occur during anaerobic respiration in plants and yeast? Cái nào sau đây có thể diễn ra trong cái quá trình mà hô hấp kỵ khí ở trong cây cối và mấy con mà nấm mốc á, mấy con yeast, mấy con nấm men á. A1. Oxidative phosphorylation. You know what oxidative phosphorylation is? Phosphorylation là sự gắn một cái phosphate vô. So phosphorylation means you attach a PO4 3- group, a phosphate group, and that's under the condition that they are oxygen, right? So that's why it's oxidative. Gắn một nhóm phosphate vô và dưới điều kiện có oxy nó mới là sự oxidative. Is that? Is number one true? Không đúng, tại vì nó là anaerobic mà. It's anaerobic, so of course no air, no oxygen. So number one, it's not. Number two, production of acetyl coenzyme A. Acetyl coenzyme A. Does it produce that? Anaerobic, no oxygen. So no acetyl CoA. Very good. Does glycolysis happen? Đường phân có diễn ra không? Yes, it does happen because glycolysis does not depend on oxygen. Nó không phụ thuộc vào oxygen, cho nên glycolysis vẫn diễn ra. Number 4, reversible fermentation. Sorry? You know what reversible is? To reverse. Reverse means to go back. Đi ngược lại. So reversible, which means it's able to go backward. So basically you can go backward, you know. Reversible means you can go backward like that. Cái quá trình đi ngược lại được. Reversible fermentation, sự lên men mà nó đi ngược lại được. Does it happen that way? I have never seen fermentation is reversible. Chưa bao giờ thấy cái lên men mà nó lật ngược trở lại được đúng không? So is it 3 only? Okay. See if A is the right answer. Very good. It's 3 only. Perfect. See, logic. Hãy dùng logic để suy luận. 380. Which row of the below table correctly indicates bonds and or interactions found in both primary and secondary protein structures? Những cái hàng nào trong cái bảng bên dưới này nó chỉ định ra đúng những cái tương tác và những cái liên kết được tìm thấy ở cả cấu trúc protein bậc 2 và bậc 1. So if it's a tick is present, if an X is absent. Cái dấu tick là dấu hiện diện, còn dấu X là dấu không có hiện diện. So primary and protein structures, primary and secondary, okay? Okay. In both of them, okay? Nó phải hiện diện cả hai nha. Does it have peptide bonds? Peptide bond is basically between this one is a peptide bond, okay? So it's between what?
So basically, it's between what? It's between an acid group. It's between an acid group and an amino group, right? So, of course it happens. Of course it happens. Đương nhiên là nó giữa mấy cái amino acid. Between the amino acids, you have a lot of peptide bonds, right? So, E is wrong. How about hydrophobic interaction? Liên kết mà kỵ nước. You don't know, right? How about disulfide bonds? Liên kết giữa hai sulfur với nhau. Between the two sulfur is disulfide bond. This is in tertiary structure. Có được bài mấy câu này. So, how about hydrogen bonds? Cái bậc 2 nó mới được liên kết bởi hydrogen bonds. Còn bậc 1 thì không chắc. So only secondary structure has hydrogen bonds, right? That's for sure. But then you don't know exactly if primary structure has that as well, right? No, you don't know. So what's your final answer? But the question is, you said that you have to find both in both primary and secondary structures. If you're not so sure, then it's an X, okay? So what's your answer? Is it B? Okay, check. Is it A? Is it A? It's A. Very good. Only peptide bond, okay? Cái này không chắc X hết. Okay. 381, okay? Which of the following groups of enzymes catalyze oxidation reactions? Bây giờ cái nhóm enzyme nào nó làm xúc tác cho những phản ứng oxy hóa? Phản ứng oxy hóa là gì? What is oxidation? Nhận oxy vào hoặc khử hydrogen ra. Và còn một cái nữa. Nhận oxy vào tức là nhận một cái âm vô, tức là nhận electron vô, hoặc là loại hydrogen ra. Okay. Okay, oxidation, what is it? An increase in oxidation number. Nó phải có sự gia tăng oxy hóa trước đã. The second thing is oxidation means accept oxygen or remove hydrogen. Accept oxygen means like you accept something negative. So it also means accept electrons. Okay, let's look at the answers here. Hydrolysis. You know what hydrolysis is? Hydrolysis. Yes. Enzyme làm nhiệm vụ thủy phân. So hydrolysis means like enzyme that does lysis in water environment. So does it catalyze oxidation reaction? Thủy phân có cái nào bị giảm oxy hóa không? Tăng giảm không? No, actually no. Like for example, you add water into the structure. Cho nước vào cấu trúc này, nó break cái này ra, peptide bond ra, nó tính thủy phân đó. It breaks if you add water into a peptide bond, it breaks it down, right? Into amines and acid group, right? However, there's no change in oxidation number. Không thay đổi. So A is not the one. What is isomerases then? Isomer. Enzyme làm nhiệm vụ tạo ra các đồng phân khác nhau. Yes, isomerases are the enzymes that causes different isomers to form. Very good. Like for example, glucose
with isomerase become fructose, for example. Hai đồng phân của nó. So, for example, glucose and fructose use isomerase. However, is there a change in oxidation number? No, it's just different form of that. It doesn't change. No big. How about polymerase? Enzymes to make many polymers. Enzyme để mà nó liên kết nhiều cái subunit nhỏ hơn để tạo thành những sợi polymer dài hơn. Enzyme to link different subunits to become longer polymers. Does it cause oxidation? No. How about transcriptase? It's the enzyme to cause transcription. What is transcription? Transcription is to make messenger RNA from DNA. Tạo ra mRNA từ DNA. Is there an oxidation? Không gặp phải phản ứng đâu. It's not a reaction. So, no. How about dehydrogenase? D means D là gì? Loại bỏ. D means remove. They remove hydrogen. What does it mean? Loại bỏ hydrogen tức là nhận oxy vào hoặc loại hydrogen ra, đó là gì? Oxidation. Accept oxygen or remove hydrogen, that's oxidation. So C is the right answer. Can you check? It's C. Very good. Which of the following is not a component of the cell membrane? Cái nào sau đây không phải thành phần của màng tế bào? Okay, you do it. Correct. Can you check nucleic acid? B, right? Good. Rất tốt. Three. Below are steps involved in a typical microarray experiment to measure changes in gene expression. Bên dưới này là những cái bước bao gồm tham gia vào trong một cái thí nghiệm, nó gọi là cái tia siêu nhỏ microarray và điển hình, để mà nó đo lường những sự thay đổi về biểu hiện gene expression. Step H. Hybridization of probes on microarray. Lai hóa cái con probes, lai hóa cái mẫu, lai hóa cái con probes ở trên cái microarray này. Step I. Reverse transcription. Sao mã ngược. Step J. Fluorescence stacking of complementary DNA. Nó gọi là tagging là giống như là đính vào cái gì đó để mà tìm vị trí của nó là tagging như thế nào. Đính vào một cái gì đó phát sáng, fluorescent, đính một cái phân tử phát sáng nào đó vào trong cái DNA bổ sung. K. Isolation of messenger RNA. Sự mà cô lập của messenger RNA ra. Step L. Scanning fluorescent intensity. Scanning, what is the Vietnamese word for scanning? Scan thôi. Yeah. Scan cái tần suất hoặc là độ mạnh yếu của cái huỳnh quang, fluorescence. So you have to tag it with fluorescent first before you can scan, right? Cho nên phải tag nó trước rồi mới scan được. So step J will be before step L, right?
So with that in mind, C is out of question, right? C là nằm ngoài rồi. Okay. Okay, so you can see that this one there, what is it? cDNA, complementary DNA. So you know that complementary DNA has to be made from messenger RNA, right? With reverse transcriptase, right? Đúng không? So you know that complement DNA has to be made from messenger RNA through reverse transcription. So step J has to happen after step K, right? Cho nên cái J này nó phải diễn ra sau cái K. Sau cái K nha. So it means K has to be before J. So what can you say? Oh, sorry. K has to happen before J, okay? So B is out. B is out. And đúng rồi, loại này câu B đó. Câu C loại luôn. So okay, so you have 3 choices left. So you know something that you have to K happens before J, right? And then tagging, and then you have to scan. So see the question that has this order: K, J, L. All 3 of them has this. Okay, so reverse transcription. Okay, let's look at reverse transcription, okay? So you have to isolate messenger RNA before you reverse transcription happen, right? Mình phải cô lập nó trước rồi mới reverse transcription được. So it means that K and then I, right? So E is out. Cho nên còn cái A với D thôi. So you have only A and D left. However, hybridization probes on microarray. Well, which one then? What do you think? Sorry? Hybridization of probe on microarray, like lai hóa cái probe. Nó giống như kiểu lai hóa nó với cái gì? Lai hóa nó với lại cái fluorescent và cái không có fluorescent. So normally we hybridize it with the fluorescent one and the non-fluorescent one. So H has to happen after J, right? H has to happen after J. So what is the answer then? A, right? Can you check? Very good. My logic works well today. Question 384. Hãy cầu phúc cho logic mình work trong ngày thi. Okay, question 384. Red green color blindness, mù màu đỏ lục. Đỏ xanh lục á. Red-green color blindness in human is an example of X-linked recessive inheritance, where Xe is a recessive allele that causes color blindness, and X plus is a normal dominant allele. Bây giờ mù màu đỏ lục đi ở con người là một ví dụ của cái gì ta? Inheritance, cái mà di truyền theo kiểu nhiễm sắc thể giới tính lặng, nơi mà Xc là lặng, allele lặng, còn mà nó gây ra cái bệnh mù màu, còn Xx là cái allele mà trội mà nó bình thường.
If a father has color blindness and a mother is a carrier of color blindness, what is the probability that their offspring will be colorblind? Nếu mà một người cha có bệnh màu màu đi, so of course he has to have XC, right? If a father has color blindness, he has to have XC here, and then the mother is a carrier. You know she's a carrier. Biết quả là carrier rồi, so she is X plus XC, right? What is the probability that their offspring will be colorblind? They said offspring, not boy or girl. Chúng chỉ nói là con thôi chứ không nói là con trai con gái. So let's see, what do we have? Parent, gamete formation of P. You have XC, Y, and then X plus and then XC. And then F1, what do they have? So we have 25%. It's a carrier. It's a carrier, but healthy, of course. This girl is healthy, okay? 25%. This girl is colorblind. 25%. X plus Y. This boy is healthy, okay? Bạn này healthy. 25%. It's this boy is colorblind. Okay, so what's the probability? You can see already that here it's a 50% chance, right? 50% là con sinh ra bị dính bệnh. So 50% chance. Is it 8? Very good. 385. Which of the following statements is not true about natural selection and evolution? Những câu nào sau đây thì không đúng về cái chọn lọc tự nhiên và tiến hóa. Number 8. Antibiotic resistance, an example of natural selection. Sự kháng thuốc kháng sinh là một ví dụ của chọn lọc tự nhiên. So slowly the bacteria dies, but some of them will be able to resist the antibiotics, right? And they survive. What is that? Yes, it's natural selection. Một số con vi khuẩn nó có thể kháng thuốc được tự nhiên luôn và nó sẽ sống sót, thì nó có phải là chọn lọc tự nhiên không? It is. Number B. Evolution results in a change in allele frequencies in the gene pool. Tiến hóa dẫn tới một sự thay đổi về tần suất xuất hiện của alleles trong cái quần thể gen, trong cái đống gen của quần thể. Yes, because why? Evolution happens. Whoever cannot evolve or have the trait that is not favorable to them, they will die out. Bất cứ ai mà nó không có cái gene mà nó tốt cho cái sự tiến hóa hoặc là tốt cho sự tồn tại của nó sẽ die out, nó chết hết. So evolution forces like the favorable alleles to appear more. Tiến hóa nó sẽ giúp cho những cái alleles mà nó favorable, mà nó giúp cho cái con nó sống sót tốt, nó xuất hiện nhiều hơn. So be it is natural selection and evolution. Very good. C. Disruptive selection. Sự lựa chọn một cách bất thình lình, một cách mà giống như là tự nhiên nó đang diễn ra bình thường, tự nhiên cái ngán ngang. Disruptive selections means individuals with extreme phenotypes are less likely to survive. Sự lựa chọn bất thình lình hoặc là đột ngột
có nghĩa những cá nhân mà có những cái kiểu hình nó extreme, nó khác biệt quá sẽ ít có tiềm năng sống sót hơn. Right. Sorry. So, disruptive, yeah, like for example, if there is a natural disaster, for example, nếu một có cái thảm họa thiên nhiên đột ngột xảy ra mà nó làm cho phần đông quần thể nó chết hết, nó chính là disruptive selection. Like if there's a natural selection happens that kill a lot of individuals in the population, that is disruptive. Tại vì sao? Nó làm thay đổi cái gen của quần thể đó một cách mà rất là nhanh chóng và mạnh mẽ, mà cái quần thể nó không còn là như cũ được nữa. It's disruptive because it changes everything very fast, very quickly. The gene pool and the whole population cannot be the same again. Well, it's also natural selection if there's a natural if there's a natural disasters, okay? Nếu mà nó có thảm họa thiên nhiên thì nó cũng tự nhiên. Well, it's also natural selection too, right? So if you said so, well, okay, let's see now. Individual with extreme phenotype are less likely to survive, is it true? Những cái cá nhân mà với những cái kiểu hình lạ lùng quá, không giống phần đông quần thể sẽ ít có cơ hội sống sót hơn. Actually, they have more chance to live. Because why? Disruptive selection kill most of the population, right? So it means all the normal one dies out. Tất cả những con bình thường nó chết hết, thì mấy con lạ thường nó mới sống, right? So most of the normal phenotype dies out with disruptive selection. So individuals with extreme phenotype are more likely to survive. So number C, I think, is wrong. Okay, D. Selection pressures drive directional selection. Những cái áp lực của chuyện lựa chọn nó chèo lái cái hướng đi của cái chuyện lựa chọn đó. Directional selection, like you select according to the direction. Like for example, you select the individuals that can swim against the individual that cannot swim. Ví dụ như là bây giờ áp lực chọn lọc phải chọn lọc những cá thể biết bơi so với những cá thể không biết bơi chẳng hạn. Đó là một cái hướng đi. That's a selection. That's a directional selection. But does selection pressure drive directional selection? Những cái áp lực về chuyện lựa chọn nó có chèo lái cái lựa chọn theo hướng không? Tức là đặt áp lực lên một cái quần thể, nó có lái cái quần thể đó theo một hướng nào đó không? Yes. So if you put pressure on a population, it actually drives the whole population to one direction. For example, think about entrance examination to university. Hãy nghĩ về cái chuyện mà thi đầu vào đại học đi. It's a selection pressure. Đó là một cái áp lực mà lựa chọn đấy. And it drives the Vietnamese population to select the individuals that are intelligent, right? Và nó lựa chọn những cá thể người Việt mà theo cái hướng chọn người mà thông minh. Đại học thể thao thì sao? How about like sports, universities? It select people according to their physique, right? Dựa vào thể chất của họ. So that is selection pressure. It drives directional selection, right? It's true. E. Natural selection is a result of genetic mutations. Chọn lọc tự nhiên là kết quả của những sự đột biến gen. Sure, are you sure about that? Chọn lọc tự nhiên có phải kết quả của đột biến gen không? Okay, genetic mutation happens, yes. So you have a lot of different individuals, có nhiều cá thể khác nhau, yeah. But
They will be selected by nature. Chúng sẽ được lựa chọn bởi tự nhiên. But are they related? Có liên quan không? Yes, it does. Because bad mutation will die out. Yeah, is it the result? Okay, let's check the answer out. Học sinh học thật thế nào? C, right? Good. Which means is correct. Tức là câu E đúng. Natural selection is a result of genetic mutations. Chọn lọc tự nhiên là kết quả của đột biến gen. So what they mean is that after genetic mutation happens, nature has to step in to select the healthy individuals out and kill off the individuals that cannot survive. Tức là sau khi đột biến gen diễn ra thì thiên nhiên phải bước vào để mà chọn lọc, bắt buộc luôn á, chọn lọc cá thể nào mà khỏe mạnh nó sẽ sống, còn nó không khỏe mạnh được nó sẽ chết. Cho nên có thể nói kết luận là chọn lọc tự nhiên là kết quả của đột biến gen là như vậy. Question 386. Which of the following statements are correct about genetic diseases? Cái nào, những câu nói sau này là đúng về những bệnh di truyền? Sorry? Là sai, chọn câu sai mà. You have to choose the wrong one, right? Câu C nó phải là more likely to survive đúng. Như thật là chỉ. Tại vì sao? Khi mà chọn lọc mang tính đột ngột, nó bụt một phát nó giết hết nguyên mấy con bình thường á, thì nó còn mấy con bất thường đúng không? Tức là những cái con cá thể mà với tính trạng mà nó bất thường một chút xíu, nó sẽ có nhiều tiềm năng nó sống sót hơn mới đúng. Question 386. Which of the following statements are correct about genetic diseases? Những câu nào sau đây là đúng về những bệnh di truyền? 1. An unaffected carrier of an autosomal dominant condition has a 50% chance of passing the mutated alleles to their child. Một cái người mà mang gen bệnh của một cái tình trạng mà là trội, nhìn sắc thể thường nha, mà là người này không bị ảnh hưởng, thì có 50% để mà truyền cái allele bị đột biến này với lại con của họ. So dominant, right? Autosomal dominant. So this one is the disease alleles, okay? Đây là cái allele bệnh nè. Okay, I don't know that, okay? Okay, I don't know that. Accident happens. Accident happens on camera. Okay. Now, autosomal dominant, carrier unaffected. What? How could it be? Dominant, autosomal dominant, unaffected carrier, really? But if it's autosomal and it's dominant, it means you need one allele for a carrier to be affected. Con này vô lý gì? Tại vì nó là trội mà nhìn thấy thường mà người này là carrier mà là không bị ảnh hưởng, vô lý vậy. I think this question is really weird. Unaffected carrier, really? Never mind that. Passing 50% chance passing, of course, it's true, right? 50-50, 50-50 to pass this one. Let's assume that number one is correct, okay? Maybe it was a typo mistake. Có thể là lỗi về cái đánh máy. Maybe it's an affected carrier, okay? Number two, only men are affected by X-linked recessive conditions. Chỉ có đàn ông bị ảnh hưởng bởi những cái tình trạng mà
nhiễm sắc thể giới tính và lạnh. Of course, women can be as well. So number 2 is wrong. Number 3, sickle cell disease, cái bệnh mà gọi là thiếu máu hồng cầu hình liềm á. So sickle cell. So basically, their red blood cells will look like this, like a sickle, những cái liềm đó, like a sickle. So sickle cell disease, cái bệnh này như nó gây ra bởi một cái đột biến điểm ở một cái đột biến điểm ở DNA, xong rồi gây ra biến đổi thành một cái amino acid khác. This one is caused by a point mutation and leading to a change in one amino acid. Only one amino acid change is enough to make the red blood cell into this shape. Biến đổi cái hồng cầu thành như vậy, chỉ cần một cái amino acid nó thì thay đổi thôi. Okay, number 3. Sickle cell disease is an autosomal recessive disorder. Thiếu máu hồng cầu hình liềm là một tình trạng mà gọi là nhiễm sắc thể thường nhưng mà lạnh. Có lạnh không? It actually is true, correct. So remember, there are so individuals with sickle cell disease, they can be totally healthy. They can be like this, or they can be like that. Okay? Cái này là bệnh rất nặng nè. This is a very severe sickle cell. The patient can die very easily. This one is a very mild sickle cell. Cái bệnh này nó sẽ gây ra tình trạng mà bị rất là nhẹ thôi, sickle cell. But this person is immune to malaria. Nhưng mà cái cá nhân này lại được một cái, đó là họ miễn nhiễm với sốt rét. Immune to malaria. It's weird, right? Autosomal recessive. Okay, so 1, 3, right? Okay, but I don't think number 1 is correct because unaffected carrier was like, no way. Không cách nào unaffected. I don't think it's never ever unaffected carrier of an autosomal dominant. It's nonsense. So maybe 3 is the only answer. Okay, number 4. Huntington disease is an autosomal dominant disorder. Bệnh Huntington là một cái tình trạng mà gọi là trội nhiễm sắc thể thường. Okay, check what is Huntington disease. Check. Okay, Huntington disease is an inherited disorder that causes nerve cells or neurons in part of the brain to gradually break down and die. Bệnh Huntington là một cái bệnh hội chứng mà nó di truyền, mà nó gây ra cho những tế bào neuron trong não, một phần của não, nó từ từ nó bị bể ra và nó chết. The disease attack areas of the brain that help to control voluntary or intentional movement as well as other areas. Cái bệnh này nó tấn công vào những khu vực não bộ mà nó giúp điều khiển những hoạt động có ý thức, những di chuyển có ý thức cũng như là những vùng khác. So of course, the person will slowly not be able to move at all. They will be paralyzed. Họ sẽ bị liệt. Slowly they will be paralyzed because they cannot move anymore. So, check Huntington disease mode of inheritance. Check cái này nè. Mode of inheritance. No, you tell me. You tell me. No, in English. You read, you tell me.
You tell me. Come on. Which mean one copy of the antigen in each cell is sufficient to cause the disorder. So it's autosomal dominant. Very good. That's all you need. Autosomal or dominant. Nhiễm sắc thể thường mà là trội. So it's true, right? You need only one copy of the disease gene alleles to cause the disease. So it's autosomal dominant. So number 4 is true. So what's your answer then? 3 and 4. So is it E? E, right? Good. Không, thực sự là cái sorry. Từ từ nó sẽ liệt toàn thân luôn. Slowly the patient becomes like paralyzed. They cannot move. Paralysis. Sorry, paralysis. Paralysis. The adjective is paralyzed. Tính từ của nó như ngâm đầu. Paralyzed and paralysis. Liệt toàn thân luôn. The whole body. It's not a very nice condition. 387. Which of the following statements is true about meiosis? Cái nào sau đây là đúng về giảm phân nè? Meiosis occurs in the testes in human males. Giảm phân diễn ra trong cái tinh hoàn của nam, người nam. Yes. Number 2, chiasmata formation and crossing over occurs during prophase 1. Chiasmata. Check what is chiasmata. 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 What is that? Yes, when the two chromosome crosses over, this is chiasmata. Khi mà hai chromosome nó crossing over, đến cái điểm này là cái chiasmata này. When the two chromosome crosses over, this part is a chiasmata. Chiasmata formation and crossing over occurs during prophase 1. Sự tạo thành chiasmata và trao đổi chéo diễn ra trong kỳ đầu 1. It's true. Number 3. The second meiotic division creates haploid cells. Cái sự phân chia giảm phân 2 nó tạo ra những tế bào mà đơn bội. Are you sure? Whoopsie. Đúng rồi. Actually, after meiosis 2, you have 4 energy to 5, right? Sau giảm phân 2 sẽ có 4 tế bào mà có là n bằng 23 cho con người. Tức là nó tạo ra haploid cell là đúng gì nữa. Sau giảm phân 2 tạo ra 4 tế bào đơn bội đúng không? Đúng rồi, n bằng 23 thôi, 4 cái. Oh, so after meiosis 2, you have 4 different eggs or sperm cells, which are haploids, okay? It's true. So the answer is, can you check? What? They say D. Wait, but why? But why? Okay, can you check again why? This must be the reason, the answer at the back of the book. Oh my god. Haploids, really? But why is it wrong?
Wait, is it first meiotic division, right? Ủa vậy thì qua thứ hai nó tạo ra gì? So after the second, does it create diploid cells? What do you mean? Yeah, in the second meiotic division is very similar to the meiosis, but what cell does it create? Diploid? No, I don't think so. Okay, thank you. Okay, thank you. It is weird, right? Okay, you remember it well, I think. Not me. See, I'm getting old. Okay. So it's the first meiotic division actually create haploid cells. Okay. Okay, so number 1 and 2, right? 1 and 2. Tại sao cái màn hình nó tối gì? Okay, question. What's that? Okay, question 388. Which of the following is true about the nervous system and synaptic transmission? Cái nào sau đây là đúng về hệ thần kinh và sự dẫn truyền cái synapse? Sự dẫn truyền transmission ở cái synapse. 1. They are only inhibitory neurotransmitters. Chỉ có những cái chất dẫn truyền thần kinh mang tính ức chế mà thôi. Inhibitory. So we have inhibitory and we have excitatory. Chúng ta có mang tính mà kích thích và mang tính ức chế. Excitatory and inhibitory, right? Like for example, inhibitory we have GABA and glycine. For example, we have GABA and we have glycine. Excitatory we have acetylcholine and nicotine. Okay. Acetylcholine or nicotine. These are two excitatory neurotransmitters. Đó là hai cái chất dẫn truyền thần kinh mà mang tính kích thích đó. Inhibitory we have GABA and glycine. Okay. So A is wrong because there's not only inhibitory. B. Myelination, sự tạo thành cái myelin sheath ấy. Myelination means the formation of the myelin sheath, or we call it made from Schwann cell. Sự tạo thành mấy cái lớp mà myelin á, được tạo thành bởi mấy cái tế bào Schwann á. Myelination does not affect signal transmission speed. Sự tạo thành mấy cái lớp myelin này không có ảnh hưởng đến cái tốc độ dẫn truyền tín hiệu. Có ảnh hưởng không? Of course it does affect. It does affect. It makes the signal transmission much faster, right? Nhảy cấp mà. It makes it much faster. So, B is wrong. C. A synapse can exist between a neuron and a non-neuron cell. Một cái synapse có thể hiện hữu giữa một cái neuron và một cái tế bào không phải neuron. For example, between a neuron and a muscle. Giữa cơ và một cái neuron chẳng hạn. So, yes, it's true. So, C is true. Number 4. Signals between neurons can be bidirectional. Bi means two. Tín hiệu giữa các neuron có thể đi hai chiều. Nó đi có một chiều thôi. It's only one directional or unidirectional. It's actually unidirectional.
Not bidirectional, okay? Không phải là hai chiều đó, có một chiều thôi. So D is wrong. E. Sodium moves out of the neuron during depolarization. Natri đi ra khỏi tế bào trong cái quá trình mà nó bị gọi là phân cực, nó bị giảm phân cực đó. So remember, this is the case when it's like and then going down, right? So this part is called depolarization, and this part is called repolarization. Đây là tái phân cực nè, tái phân cực lại nè, còn cái này là bị phân cực nè, nhớ không? So when here you can see sodium channel open, so sodium get in, right? And here it's when K plus get in, because here is sodium channel closes, K plus channel opens. Cái này là natri cộng, cổng natri mở nè, natri đi vô. Còn cái này là cổng natri đóng lại nè, còn cổng kali mở ra nè. Remember that one, right? Okay. And here, what happened? Sodium potassium channel opens. Này cổng natri kali mở ra để nó hồi lại cái trạng thái ban đầu. It's opening of sodium and potassium channels to return the ions. Nó hồi lại với cái ions đó. So, sodium moves out of the neurons during repolarization, is it true? Di chuyển ra ngoài đi vô. It's actually moving in, right? Đi vô mới đúng. It's moving in. So E is wrong. Okay, what's your answer? Okay, check. Okay, check please. C, right? Good. Question 389. Which of the following rows correctly refers to word Q, word R, word S, and word T are the below sentences about photosynthesis? Những hàng nào bên dưới này nó nhắc tới cái từ Q, R, S, T của cái câu bên dưới này về quang hợp? Light energy results in the excitation of electrons in the something. Năng lượng ánh sáng dẫn đến sự kích hoạt của electron trong cái gì đó. And electrons are passed along a series of electron acceptors in the something membrane. Và electron được truyền xuyên suốt một cái chuỗi những cái thứ mà chấp nhận electron ở cái màng gì. This leads to the production of ATP and something. Điều này dẫn đến sự sản sinh ra ATP và cái gì đó. Which then drives the light independent reaction in the, mà sau đó nó lái cái phản ứng không phụ thuộc vào ánh sáng ở trong đâu? Okay, so what's your answer then? Wait, I'll wait, okay? Okay, first thing, light has to go through what? Cytoplasm, right? Or cái ánh sáng nó phải đánh vào đâu? Cái chỗ nào có màu xanh? Where's the chlorophyll? It has to in the chlorophyll. Okay.
Nó phải cái ánh sáng nó kích thích cái gì? Những cái chất có màu xanh lá và các dạng màu khác ở bên trong cái chlorophyll mới đúng nha, trong cái lục lạc, trong cái chlorophyll mới đúng nha. And electron pass along serial electron acceptors in the stroma membrane, right? Now I think it's thylakoid membrane. Màng thylakoid mới đúng chứ. Stroma là chất nền nha. Stroma is basically the matrix. Whatever water inside of the chloroplast. Stroma là bất kỳ cái nước gì đó, cái dịch gì đó bên trong cái lục lạc nha. Cho nên màng không phải là màng stroma được đấy. It cannot be stroma membrane. It has to be thylakoid membrane, right? So either C or E. Câu A, câu C hoặc câu E hả? This leads to the production of ATP and NAPD plus, right? Then drive the light independent reaction in the stroma. Are you sure? Which one, C or E? You choose then. C. What's your final answer? 50-50? C. Okay, check your answer, please. It's E, right? It's okay. Sometimes we lose, sometimes we win. It's the nature of life. Bản chất cuộc sống, lúc thắng lúc thua. It's okay. Thua phải kêu khác. Ok, cái NADPH2 á, nó có cái H cộng sẵn rồi, nó giống như cái chất, nó giống như cái thứ mà nó vận chuyển H cho. NADPH2 is basically like it carries H plus, okay? But NAPD plus is the product after giving away the H2. Cái NAPDH2 á, nó là cái thứ mà nó có sẵn H trong nó rồi, nhưng mà khi nó cho bớt H đi thì nó mới thành cái NAPD cộng, đúng không? Thì bây giờ điều này dẫn đến sự sản sinh của ATP và cái NADPD2H2 thì làm thế nào mà nó lái cái phản ứng không phụ thuộc vào ánh sáng ở trong stroma? Nó phải truyền cái H đó bằng cách nào đó, đúng không? Truyền H thì nó phải có H sẵn, tức là nó phải là NAPDH2 mới đúng. So basically, logic think at word S, this leads to production of ATP and NAPDH2. You need something that has H already to give that hydrogen into the light independent reaction. So that's why it's NAPDH2. So answer E is the correct one. This is tough. Này khó phải không nào? Okay. Alright. But at least we can figure out it's C or E, right? Question 390. Which of the following statements is true of both prokaryotic and eukaryotic DNA? Những câu nào sau đây là đúng cho cả cái DNA của con nhân sơ và nhân chuẩn, nhân sơ chứ, nhân chuẩn. Đúng là sơ khai á, S á, chứ không phải là sơ sát.
Ash mới đúng nha, tại vì sơ khai mới đúng. Đúng rồi, phải là con sơ khai, tại vì pro là trước khi đó thì phải sơ khai đúng không? Dịch sai á, nó là sơ nhưng sơ mới đúng. Ok, anyway, câu nào sau đây là đúng về cả DNA của nhân sơ và con nhân chuẩn? A. DNA resides in the cytoplasm. DNA nó sống trong cái tế bào chất. Đúng cho cả hai nha. Has to be true for both, okay? A. No, it doesn't. In eukaryotic DNA, it lives in the nucleus or in the mitochondria or chloroplast, right? 3 chỗ nó sống được trong cái con eukaryotic, đó là cái nhân, hạt nhân nucleus. Thứ nhì là con ti thể, thứ ba là con lục lạc. But not in the cytoplasm, mà không nằm trong cytoplasm hết đâu. B. DNA contains intronic sequences. So you have introns and exon, right? Remember that one? Cái đoạn intron và exon của DNA thì có một đoạn là nó sẽ được sao mã, còn những cái đoạn mà nó dư thừa nó sẽ không được điện mã. Ok, check one. Check intron and exon, ok? Intron, exon, DNA. We have ChatGPT. cực mã hóa amino acid của gen group, còn intron là đoạn còn lại của gen này không mang thông tin mã hóa. Makes sense. X also mean out, you know. Cái chữ X có nghĩa là đi ra nữa nha. X có nghĩa là người yêu cũ. Okay, X means get out. So it means that exon is a part of the gene on DNA that will be transcribed. Nó sẽ được sao mã in order to make proteins or amino acids. Introns are not going to be transcribed. Introns used to be some genes that were, useful in the past revolution, but not anymore right now. Trong quá khứ tiến hóa của một cái con nào đó thì cái đoạn introns nó từng là những cái gene mà nó hữu ích cho nó, nhưng mà bây giờ điều kiện sống thay đổi rồi, những cái gene nó không còn ích lợi nữa, nó sẽ giữ trong đó thôi, cho đến khi nào mà môi trường sống nó trở lại như cũ được thì nó mới kích hoạt cái intron được. Okay, so DNA contain intronic sequences. True or not true for both of them? How do you know? Okay, let's just skip. Okay, so C, DNA is contained within a membrane. DNA được chứa trong một cái màng. For both of them? True or not true? Okay, fine. Okay, they contain within a membrane. Yes, both prokaryotic cells and eukaryotic cell has a membrane. True. Okay. Okay, fine. But there's a loophole logic here. Nhưng mà có một cái lỗ hổng logic ở đây. Đó là cái prokaryotic DNA nó nằm ở trong cái tế bào chất luôn nha. Nó không có được bám thành cái màng gì hết. Nhưng mà nếu mình tính cái màng bên ngoài của cái tế bào đó thì vẫn là được, nhưng mà cái vấn đề là cái logic của cái câu này nó có tính cái chuyện đó hay không. So there's a logic problem here. So does the question consider the membrane of the cell or the membrane nucleus? See. Okay, D. DNA is contained in chromosome form. DNA được chứa trong định dạng chromosome. Chromosome is the more condensed structure of DNA, right?
chromosome, niệm sắc thể nó chỉ là một cái dạng mà đặc quánh, đặc hơn của DNA mà thôi. But does it exist in prokaryotic? No, it doesn't. In prokaryotic DNA, it's actually everywhere. Thực sự là trong cái con mà prokaryotic cái DNA á, nó có thể là hình tròn hoặc là nó nằm như là một đống, như là cái miệng udon vậy. Nhưng mà nó không có đặt lại. It doesn't condense like a chromosome, right? So this is not right. E. DNA contain operons. Operons. Ever heard about lac operon? So basically, operons are a sequence of genes to code for a specific protein. Một cái đoạn gene để mà nó mã hóa cho một cái protein cụ thể, nó gọi là operon. Like for example, lac operon is to code for lactase enzyme, right? Cho cái enzyme lactase để mà tiêu hủy sữa. But is it correct? It's not related, really, right? So what is your answer? Okay, let's check the answer out if this one is weird. D, right? What? Why D? Thank you. They say eukaryotic DNA is contained within a membrane, whereas prokaryotic DNA does not contain intronic sequences, but does contain operons and reside in cytoplasm. Nó nói là cái DNA của con nhân chuẩn á, thì nó được chứa trong một cái màng, trong khi cái DNA của con nhân sơ nó không có chứa đoạn intron. What? But does contain operon and resides in the cytoplasm. Nhưng mà cái DNA của con nhân sơ thì nó có chứa operon luôn và nó sống trong cytoplasm. And then eukaryotic DNA is packaged into chromosome structures. But prokaryotes do also contain one chromosome structure, which is circular DNA. Nó nói là cái con DNA của con nhân chuẩn á thì được đóng gói thành cấu trúc chromosome đặc quánh đúng, nhưng mà những con nhân sơ nó cũng chứa một cái cấu trúc có chromosome nữa, đó chính là cái hình tròn tròn, DNA tròn tròn đó. Đó là lý do tại sao mà câu D đúng. Mấy cái còn lại thì có cái đúng cái không mà. In the other ones like one yes, one no, but only D contains, is both correct. Thank you. Because they say that prokaryotic DNA also has chromosome in the circular DNA something, you remember? That, what's it called? Nó gọi là gì, quên mất tiêu tên. Plasmid. Hay còn gọi là circular. Nó gọi là cái plasmid đó. Anyway, this is hard, okay? Học IMAT mới biết được sinh học. Chúng ta học rất nông cạn. So, both of them contain chromosome form wow. Question 391. Cigarette smoke contains tar, CO2, and nicotine. Which of the following is not a damaging effect of tar? Khói của thuốc lá nó có chứa tar là cái than sỉ. Than sỉ là X nha, than sỉ, CO2 và nicotine.
Cái nào sau đây không phải là một tác động gây hại của than xỉ? Không phải là một tác động gây hại của than xỉ. A. Cilia in the bronchi are destroyed. Mấy cái lông ở trong cái khí quản, phế quản chứ, mấy cái lông ở trong cái phế quản nó bị tiêu diệt. I don't think there's any cilia there, right? Cái đó làm gì có cilia. Okay, so B. Goblet cells produce more mucus. Trong cái alveoli á, nó có những cái goblet cells. So goblet cells are what inside the alveoli. And goblet cell produce more mucus. Tế bào goblet nó sản sinh ra nhiều cái chất nhầy hơn trong cái alveoli. So it's inside the alveoli produce more mucus. Think about it. The lung has to react to the smoke somehow, right? Cái phổi nó sẽ react, nó sẽ phản ứng lại với cái khói đó một cách nào đó. Cái tar đó. Giống như là khi em ra ngoài đường bụi nhiều, em có thấy là nước mũi quá trời không? Like for example, if you go out to a very polluted air in the city, when you go back home, you sneeze and then your nose produces a lot of mucus. So probably it is. But the question asks for not a damaging effect of tar. Okay. C. The diameter of bronchi is reduced. The diameter of bronchi is reduced. Cái đường kính của cái phế quản nó bị giảm xuống. Nó bị giảm do cái nicotine thôi, tại vì cái nicotine là một cái chất mà nó gây ra co mạch. So basically, nicotine is a what? Nicotine, it's a vasoconstrictor. Nó là một cái chất mà gây ra constrict, làm cho nó co lại mạch máu. So nicotine is actually a vasoconstrictor. It causes the vessel, it causes the blood vessel to get smaller. Nó làm cho cái mạch máu nó bị nhỏ lại. And NO gas, so nitrous oxide, NO gas causes vasodilation. It's the opposite of this one. Cái điều đối nghịch lại, nó làm cho cái mạch máu nó giãn ra, giãn mạch. Còn cái này là co mạch này. So vasodilation and vasoconstriction are the opposite of each other. But nicotine causes vasoconstriction, NO gas causes vasodilation. Okay, just remember that one later. Now, so diameter of bronchi reduced is caused by nicotine, not tar, right? So maybe C is the right one. D. Mutations occur in bronchial epithelial cells. Những cái đột biến bị gây ra trong những tế bào biểu bì ở cái phế quản. Do you think it can happen? Mutation? Can be, because tar is something dangerous. Cái than xỉ là một cái mà nó gây hại mà. Nó có thể gây đột biến, ung thư lâu dài, ung thư phế quản. It can cause bronchial cancer, you know. E. Oxygen containing capacity of blood is reduced. Cái khả năng mà chứa oxygen của máu nó bị giảm xuống. Because tar they covers the alveoli, right?
cái tar, cái than xỉ nó sẽ bao bọc cái alveoli, và vì thế trao đổi khí nó sẽ giảm, right? So gas exchange will reduce, so the capacity to carry oxygen of the blood is reduced. Cho nên là cái khả năng mà mang oxygen của máu nó bị giảm xuống, right? So could be. What is your answer? Okay, check please. Not a damaging effect of tar. Interesting. Why oxygen carrying capacity of blood is reduced? Oh, I think it means like capacity means like naturally the hemoglobin can carry more oxygen or not. Cái capacity ở đây có nghĩa là gì? Dung tích, tức là tự nhiên, về mặt tự nhiên á, cái hemoglobin nó có chứa được nhiều oxygen hay ít oxygen hơn. Nếu mà trao đổi khí nó giảm đi thì là cái lượng oxygen nó đi đến máu nó sẽ thấp hơn, nhưng mà không có nghĩa là cái dung tích mà chứa được oxygen của máu nó giảm. Em hiểu không? Ví dụ như là em có một cái ổ cứng 10 GB chẳng hạn, và bây giờ cái lượng dữ liệu em chứa nó giảm xuống thì cái dung tích nó vẫn 10 GB. You know, I think this is a tricky question. Những câu này nó hơi bị lừa đó. So even though if gas exchange reduces by the tar accumulation in the alveoli, the oxygen getting to the blood reduces, but it doesn't mean the capacity to carry oxygen in the blood is reduced, I think. Because think about it. If the hemoglobin in the blood can carry that much oxygen, but now due to reduced gas exchange, much less oxygen get to the blood, but it doesn't mean that the blood can carry less oxygen, right? So the capacity, oxygen carrying capacity of blood is not reduced. Câu này nó lừa mình đó. This is a tricky question, I think. But let's see what their explanations are. They said C is wrong. They say carbon monoxide reduces the oxygen binding capacity of blood rather than tar. Nó nói là cái khí CO á, nó mới gây làm giảm cái dung tích mà chứa oxygen của máu thay vì là cái than xỉ. Tuy nhiên cái than xỉ được biết đến để gây ra những cái effect mà gây thiệt hại khác được nêu lên. So it's true when you smoke. Actually you inhale CO gas as well. Khi hút thuốc á, đương nhiên là nó sẽ hít vô cái khí CO nữa, tại vì cái lượng oxygen mà khi mà đốt thuốc á nó không có nhiều, cho nên sẽ cháy ra CO chứ không phải CO2 nữa. So CO gas, khí CO, em biết mình ngộ độc khí CO. You know about CO gas poisoning, right? So CO gas bind to the hemoglobin irreversibly. Không đảo chiều là được nha, nó dính vào là nó dính luôn, cho nên mấy người bị ngộ độc khí CO rất khó mà cứu. So when CO bind to the blood, to the hemoglobin is now useless, trở thành vô dụng luôn á, and it cannot bind more oxygen. So if a person has CO gas poisoning, bị ngộ độc khí CO á, they die without even noticing. Họ sẽ chết ngạt mà không biết luôn á. Very dangerous, okay? Nhớ cái này, sau này đi ra bên nước ngoài á, mùa đông cũng vẫn phải mở cửa ra nha, một ngày ít nhất 10 phút. So remember, even though you live in a house, you have to open a door. I mean window, at least 10 minutes, even though it's cold, okay? You don't want your house to have CO gas. Or, you don't want your house to have less oxygen.
Okay. Tar. I think you can find it in anything that burns. Bất cứ cái gì mà nó burn được. Sorry? You mean e-cigarettes? You don't have that. But we have other damaging things. Nhưng mà có những cái khác mà gây thiệt hại. Can also cause cancer. Don't worry. Though it sounds like, even though it looks very like cool, chill, but e-cigarettes can still cause cancer. Okay. Nó gây ra ngộ độc cái kim loại nặng gì đó. If I remember, it causes poisoning of a heavy metal or something like that. Question 392. Okay, I don't smoke. Okay, I don't know. Listed below are various steps related to the sliding filament model of muscular contraction. So we talk about muscle contraction now. Between actin and myosin, you remember? Between actin and myosin, you have to slide for the muscle to contract. Cái protein actin với myosin nó phải trượt lên nhau thì cái cơ nó mới co bóp được, nó mới co thắt được. Listed below are various steps related to the sliding filament model of muscular contraction. Được nêu ra bên dưới này là nhiều cái bước liên quan đến cái mô hình chuyển động theo dạng sợi của cái co thắt cơ bắp. Number 1. Calcium ion binds to troponin. Calcium nó đính vào cái phân tử troponin đó. Number 2. Myosin head pulls actin filament towards center of sarcomere. Remember what sarcomere is? Sarcomere is basically a place where you store calcium, right? In the muscle. Sarcomere nó là một cái nơi để chứa canxi bên trong sợi cơ này. Number 2. Những cái đầu myosin á, nó kéo cái sợi actin hướng tới cái trung tâm của cái sarcomere. Tất cả này đúng hết nha. Those all are true, but you have to arrange them, okay? Mình chỉ phải sắp xếp cái trật tự thôi. Number 3. Tropomyosin alters its positioning to expose actin active sites. Cái tropomyosin nó thay đổi cái vị trí của nó để mà nó mở ra, nó phơi bày ra cái active sites, tức là cái vùng mà chủ động của actin đó. Number 4. Myosin heads bind to actin filament forming cross bridges. Những cái đầu myosin á, nó đính vào với những cái sợi actin tạo thành những cái cầu nối cross bridges. Number 5. Depolarization of the sarcolemma. Sự mà giống như là this is depolarization. Sự gì ta? Sự phân cực của cái sarcolemma. Okay, so you have to indicate the correct order of these steps. You have to do it. You said A and B you can exclude, but why? Why you said A is wrong? What's the problem? A is wrong. I mean, at the beginning it's 4, but at the end it's 4 also. Okay, good. Okay,
Think about this one. Muscle contraction. So finally the muscle has to contract, right? Nó nói về cái chuyện mà co cơ thì đương nhiên là cái bước cuối cùng nó phải là cái bước mà là cái gì nó chuyển động, cái cơ nó co lại. So what's the one that is number 2, right? Number 2 is when the thing moves that makes the muscle contract, right? So number 2 has to be D, N. So C, D or E? Correct. So what do you think? Cái số 4 nó phải nằm trước cái số 2. Tại vì sao? Cái đầu myosin nó phải bám vào cái actin trước, rồi sau đó cái myosin mới có thể mà nó kéo cái actin, đúng không? So number 4 has to happen before number 2, because the myosin head has to bind to actin first before it can pull the thing, right? So 4 and 2. So the answer is D. Okay, let's check the answer. Okay, let's look at the order first, okay? Number 5, depolarization of the sacrolemma. Sự phân cực của cái sacrolemma trước đã. So, sodium enters and calcium enters and lead to number 1. Calcium ion binds troponin. Nó phải phân cực cái đã, rồi lúc đó cổng calcium mới mở ra. Chút chỗ này thôi. Cổng calcium mở ra. This is calcium enters. And then lead to number 1. Calcium ion binds to troponin. Cổng canxi nó mở ra thì nó mới dẫn đến là ion canxi nó bám vào cái troponin. Đó là bước 5 và 1, đúng không? So 5 and then 1. And then tropomyosin alters its positioning to expose active sites, number 3. Sau đó cái tropomyosin á, nó mới thay đổi vị trí của nó để nó mở ra, nó phơi bày ra cái active site của cái actin. And then if active site is not exposed, then myosin cannot bind, right? Nếu mà cái active site của cái actin nó không mở ra được thì cái đầu myosin làm sao nó bám vô được cái sợi actin, đúng không? Cho nên là bước số 3 và bước trước số 4. So number 3 has to be before number 4. Okay, and then last one is myosin head pulls active filament towards center sarcomere. Okay, let's see. Question 393. Which of following answers correctly identifies hormone A? Những cái câu trả lời nào sau đây nó xác định đúng cái hormone A? So hormone A, site of secretion is pituitary gland. Nơi tiết ra nó chính là tuyến yên. Target organ is ovary. Cái cơ quan mà mục tiêu đó chính là cái buồng trứng. And the function is trigger ovulation. Chức năng của nó là nó kích hoạt cái sự rụng trứng. So what do you think? It cannot be estrogen, right? It cannot be progesterone or estrogen because estrogen and progesterone are produced by the ovary itself. Hai cái đó nó được sản sinh bởi buồng trứng luôn rồi, chứ không phải là từ pituitary nữa. So the answer is FSH or LH, right? Or none of the above. Oh, not E. So either A or C. What do you choose?
Nếu cái nó là chuẩn bị cho cái quá trình Follicle stimulating hormones, you remember right? It the whole thing. It prepares the follicles, right? Nó chuẩn bị cái nang, prepare the follicles. It trigger the produce of estrogen and progesterone. Nó kích thích cái sự sản sinh estrogen and progesterone thôi. But at day 14, ngày 14 của chu kinh nguyệt, at day 14 of the period, it's actually the LH that causes ovulation, right? Isn't it? Can you check? LH nha. Tôi nhớ là ngày 14 của chu kỳ kinh nguyệt, lúc đó cái lượng LH nó nhiều nhất nè, nó mới trigger cái sự rụng trứng được. At day 14 of period, LH level is the highest and it trigger ovulation, okay? But FSH, what does it do? It trigger the ovary to produce progesterone and estrogen. Ở nam thì sao? In male, what does FSH do? It triggered the testes to... Sorry? It triggered the testes to produce testosterone. Okay? How about LH in male? Okay, can you check? What does LH in male do? Hormone LH ở nam là nhiệm vụ gì? Okay, just check that. Sao cái này tinh hoàng? It control the functioning of the testes. Về cái nào sinh tinh? Which one causes the production of sperm? Check what FSH does in male. Chức năng của FSH ở nam. Cả hai cái này đều có chức năng đó nha, cả nam và nữ nha. What? No, you read it. Kích thích phát triển của gì? Đó là FSH, right? FSH is help the production of sperms and the development of the duct of the vas deferens. Nó là ống sinh tinh đó. Vas deferens is the tubes that carry the sperm to the penis in male. Okay, FSH also helps the formation of sperms and testosterone, right? Of course. So what does LH do in male then? I forgot. LH làm gì ở nam nè? So it's activate the formation of sperms, right? Make sense? Đúng rồi, nó make sense tại vì ở nữ thì nó kích thích rụng trứng, còn ở nam nó kích thích sinh tinh. Make sense, right? In female, it trigger ovulation, but in male, it trigger the formation of sperms. Make sense, right? Một cái sperm cái egg. Okay, so C is the correct answer. Question 394.
Oh my god. Dung dịch Benedict. Dung dịch Benedict là có đồng, phải nhớ là có đồng. If I remember, it's like copper something, Benedict solution. Okay, an unknown solution has been tested using several biochemical tests. Một cái dung dịch mà không biết được nó là cái gì đã được kiểm tra sử dụng nhiều cái bài test về sinh hóa. According to the result, what molecule is in a solution being tested? Dựa vào cái kết quả, phân tử nào nó nằm ở trong cái dung dịch được kiểm tra. Oh my god, this one you just have to know. Cái này bắt buộc phải biết này. Iodine is potassium iodide, Ki, yellow brown color. Thì là kết quả nó sẽ ra cái màu nâu vàng. Tức là nó biến từ Y trừ xuống còn Y0, right? So basically it's turned from iodine -1 to iodine 0, right? So it reduces, so nó làm giảm, nó khử cái iodine xuống. Em có nhớ cái phản ứng lúc mà bỏ iốt lên trên cái khoai tây không? Nó biết màu xanh đúng không? Okay, so basically this is a very simple test for sugar, okay? Starch. Một cái test rất là phổ biến cho cái tinh bột, đó chính là nhiễu cái dung dịch iốt lên thì nó sẽ biến thành màu xanh dương nếu là tinh bột. So if it's a starch, you just one drop of iodine solution, the solution will turn from dark purple to blue. Thì mình sẽ biến thành từ cái màu mà tím đậm biến thành màu xanh dương. Đó chính là sự xuất hiện của tinh bột starch. But now you see iodine is yellow brown color, so it's not starch. Nó sẽ không phải là starch đâu. So emulsion, ethanol. Cho nó vô ethanol thì không có kết tủa. It's not precipitate. So when you put in emulsion ethanol, there's no precipitate, which means no reaction, right? Không phản ứng. So you can eliminate D, triglycerides. So what is triglycerides? Triglycerides is remember this one? This is a glycerol, base. Glycerol, 3 carbons, and then fatty acids, acid béo, nhớ không? So triglycerides, does it react with ethanol? Là có nha, nó có thể nó phản ứng can react. Okay, but I think for this question is actually easier to read their answer. Tôi đọc cái đáp án đó thì mấy cái phản ứng này hơi bị mệt. Okay, let's just read the answer then. Cái bài này chỉ có phải biết thôi chứ không có biết khó biện luận. Can you just read the answer? Just read it carefully and then we'll see, okay?
Okay, what did it say? Bioret, right? So they say that only one experiment that would be bioret is actually positive, which produces a purple color. So what does it mean? So there's a bioret is for protein, yeah. Cái nghĩa của bioret là giờ để phát hiện protein thôi. So what does it mean here? Because amylase is an enzyme, right? So it's a protein. Bởi vì enzyme thì nó là protein thôi, bản chất nó là protein. Oh, that's why. Smart, right? Good. Okay, what is Benedict solution? Benedict solution has copper in there, right? Em nhớ không lầm. Nếu mà nhớ không lầm là Benedict solution có chứa copper. If I remember, Benedict solution has copper 2+. And you know every copper has a blue color. So if the end result is blue, it means no solution, no reaction. Thì dung dịch Benedict lúc nào cũng có đồng, cho nên nếu mà nó màu xanh dương như vậy mà nó kết quả cuối cùng cũng là màu xanh như vậy, tức là không phản ứng. So iodine, potassium iodide, nó có Y trừ. So iodide, this one it's like, yellow brown nhé. Cái màu nó sẵn nó đã là yellow brown rồi. No, it's yellow brown in nature also. It's already. So amylase is an enzyme, so it means a protein. So it will give a positive reaction to bioret. Okay, good to know now. Làm cái màu tím. You can check what bioret is, I think, later. Okay, đánh dấu hòa thị để coi bioret là gì. It's good to know what bioret is, I think. I have to check what it is. Okay, question 395. Negative feedback systems are used in the body to maintain homeostasis. Những cái hệ thống mà gọi là hồi đáp phủ định á, negative feedback á, được sử dụng trong cơ thể để giữ vững cái môi trường bên trong cơ thể, to maintain the environment in the body, homeostasis. Which of the following examples represent a negative feedback mechanism? Những ví dụ nào sau đây đại diện cho một cái cơ chế mà negative feedback? Remember what negative feedback is? If it's too much, the body will try to reduce it. Nếu mà quá nhiều thì cơ thể sẽ tìm cách nó giảm xuống và ngược lại, and vice versa. Okay, number one, maintenance of blood glucose level. Sự bảo trì và giữ vững cái lượng glucose trong máu. Is it negative feedback? Yes, it is. Because you have too much glucose in the blood, insulin will be produced, right? And if you have too little glucose in the blood, glucagon is going to be produced by what organ? Where does insulin and glucagon produce? Tuyến gì? Tuyến gì dưới cái dạ dày? What's the English word of tuyến tụy? Pancreas. Chính xác là tế bào nào? What cell in particular? Insulin is produced by what cell in the pancreas? Alpha or beta?
Beta. Glucagon is produced by alpha cell of the pancreas. Very good. Good. So number 1 is correct. Number 2, osmoregulation by diuretic hormone. What is osmosis? Regulation. Sự điều hòa điều tiết của thẩm thấu. Sự điều hòa điều tiết của thẩm thấu. Osmoregulation by antidiuretic hormones, ADH. Hormone chống lại sự lợi tiểu. Antidiuretic hormones. Remember where ADH is produced? Tuyến nào sản sinh ra ADH? Tuyến giáp nằm đây. Tuyến gì? Tuyến gì bên trên tuyến yên? Hello. Tuyến dưới đồi. Hypothalamus. Okay, check if I'm right, okay? Because sometimes I don't even know. I don't even remember right. Okay. Tuyến nào sản sinh ADH? Okay. Tuyến gì? Tuyến yên hả? It's a hormone from the hypothalamus was produced in the pituitary gland. Really? I can't believe it. Okay, check the English version. Coi chừng nhiều khi cái tiếng Việt dịch ra mắc cười lắm. Okay, where does ADH come from? Or which gland produces ADH? Okay, which gland produces ADH? Okay, which gland then? Of course, you see, I was right. It's pituitary gland, I know it. No. Oh, right, pituitary gland, right? Tiếng Yên, okay, you're right, okay. I'm wrong, okay? Okay, fine. Pituitary glands, okay, you remember, right? Okay, pituitary gland, okay. Osmoregulation by antidiuretic hormones, sự điều hòa cái thẩm thấu nước, hấp thụ nước bởi hormone chống lại sự lợi tiểu. So what does antidiuretic hormone do? Nó làm gì? Chống lại sự lợi tiểu tức là nó làm sao? Không cho đi tiểu, nó ngăn sự mất nước và muối khoáng. So it's against diuretic, which means keep the water and minerals, you know. So number 2 is it feedback? Negative feedback. It's true, nó cũng là negative feedback luôn. Quá nhiều thì sẽ loại bớt, ít thì giữ lại. Okay. Number 3, regeneration of an active potential. Regeneration of an active potential. Sự sản sinh ra của điện thế hoạt động. Sự sản sinh của điện thế hoạt động. It has nothing to do with feedback, negative feedback, right? Nó chẳng gì liên quan luôn á. Đến negative feedback luôn á. Okay, so number 4, maintenance of body temperature. Sự bảo toàn của nhiệt độ thân thể, cơ thể. It is. So E, right? Check please. E, very good. Question 396.
Sau khi ngày đi gym mình như ông già. After the gym day I'm like okay, question 396. Còn lấy câu mấy nó hết vậy? We have until 400 actually. Cái đề thao thực sự nó action potential nó chỉ là làm cho cái thần kinh nó kích hoạt thôi, kích hoạt thần kinh, dẫn truyền thần kinh này nọ thôi. Nó không phải là feedback nha, tại vì nó giống như là positive feedback hơn. Tại vì sao? Một cái nó kích hoạt nó dẫn đến cái khác kích hoạt, nó dẫn đến cái khác kích hoạt, chứ nó không phải kiểu mà càng tăng thì cái nó tiền cách nó giảm. I think generational action potential is more like positive feedback because once this region is activated, it leads to the activation of another neurons, another region. So it sounds very much like positive feedback. Positive feedback là gì? Nó kích lên, tăng hoài đúng không? Một cái nó kích hoạt cái khác. Positive feedback is like one place being activated, it will increase the other places, activate other places, right? Isn't it? Now, let's do the last question. Question 396. Which of the following rows correctly identifies cell type F as T lymphocyte and cell type G as B lymphocyte? B and T, okay? Bạch cầu lympho T hoặc là lympho B nha. Round 1 carries out phagocytosis. What does phagocytosis? Phago means to eat. Cytosis, process, cell. Quá trình ăn tế bào, thực bào á, quá trình ăn tế bào khác. So carry out phagocytosis, nó có ăn tế bào khác không? Second, does T lymphocyte, cái F nó là cái T nha, cái cell type F nó chính là cái T lymphocyte nha. So cell type F is a T lymphocyte. Does it eat other cell? It doesn't. Nó chỉ giống như là nó kêu những tế bào nó đi chết đi. It's like it just tell the other cells to go and die. It's like that, right? Cell type G, it's the B, right? B lymphocyte binds directly to the foreign antigens. Bạch cầu lympho B á, nó có bám trực tiếp lên trên những cái kháng nguyên ở bên ngoài không? Bám trực tiếp không? Hay nó sản sinh ra kháng thể không phải bám? B lymphocyte actually produces antibodies, and then antibody will bind to foreign antigens, right? So it does not bind directly, không có bám trực tiếp. So round 1 is wrong. Round 2. T lymphocyte, does it develop into plasma cells? Plasma cell actually is made from B lymphocyte, you know. Tế bào plasma được tạo thành từ B nha, chứ không phải từ T nha. So B cell will develop to plasma cells. So round 2 is incorrect, right? Round 3 undergoes humoral responses. Nó trải qua cái sự gọi là humoral responses. Có hai cái hồi đáp trong cơ thể khi mà bị nhiễm khuẩn. There are two responses in the body when the bacteria or something enter the body. First, you have the cell that will come there and eat. The second one is humoral. Humoral means
antibodies, okay? Hồi đáp bằng kháng thể hay hồi đáp bằng tế bào? Humor là chất dịch à? So humor, chất dịch tiết, chất dịch tiết ra cơ thể. Humor is the solution or the fluid created by the body, okay? Humor responses, dịch tiết, hồi đáp dịch tiết ra tức là kháng thể. It's antibody, okay? So, where does humor response created? Hồi đáp kháng thể đến từ đâu? B hay T? B hay T? It's B. So route 3 is wrong. Route 4. Secret cytokines. So what are cytokines? Cytokines. Of course, this is cell kinesis movement. Kinesis, sự di chuyển của tế bào. Cytokines nó là những cái protein mà nó gây ra được những cái phản ứng miễn nhiễm của tế bào. So basically, cytokines are the proteins that causes the immune responses in the body, okay? So, yes, T nó là T helper cell á, CD4 cộng á. T helper cell actually produces cytokines, true. Cái bạch cầu T mà helper nó tạo ra được cytokine chính xác để mà nó giống như hướng dẫn những cái tế bào khác rồi đó. It's like T helper cells produces cytokines to guide the other cells, right? Okay, does B cell matures in the bone marrow? Tế bào B có trưởng thành trong tủy xương không? Chính xác. The word B come from bone marrow and the word T come from where's here? What is it called? T cell. Thymus. Thymus. Tuyến ức. Okay, tuyến ức. T cell mature in the thymus and B cell mature in the bone marrow. Okay. Number 5, round 5. It's true that T cell mature in the thymus gland, right? But does B cell secrete cytokines? No, they don't. They secrete antibodies. Nó còn một cái tên khác của cái antibody nha. So instead of antibodies, they can produce immunoglobulins. In proteins that has a round shape in the immune system. Những protein có hình dạng tròn tròn ở trong hệ miễn nhiễm. Immunoglobulins. Yes, or antibodies, okay? So, what's your answer? Can you check it, please? Hey, very good. Alright, let's end here, okay? So, chúng ta còn bao nhiêu? So, we have a few questions left. Mấy câu cuối tricky dã man luôn á. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.